Ở góc độ của SAP, khi nhìn vào cái cách thức mà doanh nghiệp thực hiện xây dựng một cái lộ trình chuyển đổi số, thế thì có hai cái điều kiện, có hai cái ý chính mà SAP muốn chia sẻ ở đây. Thứ nhất đó là gì? Đó là phải xây dựng một cái lộ trình chuyển đổi số toàn diện. Đó là một cái lộ trình chuyển đổi số tổng thể có cho một cái tầm nhìn từ 3 đến 5 năm để làm sao gắn chặt được các cái ý tưởng chuyển đổi số với mục tiêu kinh doanh của doanh nghiệp. Lộ trình chuyển đổi số đó là một cái quá trình dài, nó không phải một sớm một chiều, do đó mình cần phải có xây dựng được một cái chiến lược tổng thể. Tuy nhiên khi mình bắt tay vào hành động thì mình cần phải hành động nhanh và gọn, tức là gì? Mình xác định được ngay những cái ý tưởng chuyển đổi số mà mình có thể bắt đầu thực hiện và mình kết thúc được nhanh chóng, và mình nhanh chóng mình nhìn được cái giá trị, cái business value mà cái dự án chuyển đổi số đó mang lại. Có như vậy thì nó mới mang được cái động lực để doanh nghiệp tiếp tục trên cái hành trình chuyển đổi số.